Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn quay trở lại của kênh Phụ nữ hiện đại. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách mình làm một cái phôi gấu xốp như thế này bằng hoa hồng. Hoa hồng này mình mua một cái bịch như thế này là 40.000. Và cái cốt gấu, cái con gấu này là mình mua 25.000. Đây các bạn chuẩn bị. Rồi chúng ta chuẩn bị thêm súng bắn keo. Rồi bây giờ mình cùng làm nha.
Và đây chú gấu đã được hoàn thành. Tiếp theo là mình sẽ dùng một cái nơ để mình buộc vào chú gấu nha. Và đây là chú gấu mình mới vừa làm xong. Đây là chú gấu nhỏ, còn đây là chú gấu lớn. Chú gấu lớn thì mình làm màu đỏ ha. Chú gấu lớn thì có chiều cao là 24 cm. Đó. Gấu mẹ và gấu con. Đây là xin chúc các bạn thành công nha. Hẹn gặp lại các
các bạn trong những video tiếp sau.